Ngày hôm qua chúng ta đã có buổi tập huấn về phương pháp tích hợp tư duy thiết kế và định hướng vấn đề trong giảng dạy STEAM. Thì các thầy cô cảm nhận như thế nào về buổi Các thầy cô có thể để lại thông tin, bình luận trong chat để bên em có thể biết được thông tin phản hồi từ thầy cô từ buổi tập huấn ngày hôm qua. Dạ, bên em đã nhận được thông tin từ cô Như Trần, thông tin bổ ích và thầy Nghĩa, thông tin rất thú vị Dạ, em cảm ơn những phản hồi từ các thầy cô Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu nội dung của buổi tập huấn. Professors, you can start now. Okay. Welcome back. We are going to talk about the same thing from yesterday. We will continue on our discussion for design thinking and issue-oriented approach. It's day 2, and then we have one more day for tomorrow. So hopefully you guys will stay. Và chủ đề của buổi tập huấn ngày hôm nay là phương pháp tích hợp tư duy thiết kế và định hướng vấn đề trong giảng dạy STEAM. Chủ đề này sẽ xuyên suốt trong 3 buổi tập huấn của chúng ta. Và hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu
ngày thứ hai, chủ đề ngày mai thì cũng giống như vậy. Mong các thầy cô có thể dành thời gian để tham gia buổi tập huấn ngày mai ạ. Okay. Before we start, we'll come back, and we will have a lot to do today. So please stay tuned and participate in all the discussions. Mời các thầy cô trong buổi tập huấn ngày hôm nay, mời các thầy cô có thể thảo luận một cách tích cực để chúng ta có thể chia sẻ được thông tin ạ. Yeah, and then I will be the trainer. My name's Kathy Wang. I'm the professor at the NTUST, and also Khan is the co-host for the training. Okay, so you guys should see us yesterday. I've seen us yesterday. Okay, so yesterday we tried to finish by talking about how environmental issues that is also very important in the 17 SDGs. So we decide to use everything related to use environmental issues to relate it to all the projects that we are going to introduce and also the exercise that you are going to do. Dạ, ngày hôm qua chúng ta đã có buổi thảo luận về các mục tiêu phát triển bền vững, thì tổng cộng có 17 mục tiêu, và trong các mục tiêu đó đa phần các chủ đề sẽ liên quan về vấn đề môi trường. Nên hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận các vấn đề về vấn đề môi trường, và chúng ta sẽ có những dự án để thực hiện. Okay, so next we are going to take a look at the agenda today. So first of all, we will review the design thinking process. Và nội dung của buổi tập huấn ngày hôm nay, đầu tiên chúng ta sẽ ôn lại quá trình tư duy thiết kế là gì. And for the first part of the workshop, we will think about when we empathize and define. Và vấn đề thứ hai chúng ta còn chia sẻ đó là khi chúng ta đồng cảm và định nghĩa vấn đề. Then we will introduce one product called the fashion box. Và sau đó cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về hộp thời trang, một sản phẩm mà thầy cô có thể vận dụng trong việc giảng dạy. Then we will discuss whether if fast fashion a good thing. Và sau đó chúng ta sẽ thảo luận về vấn đề thời trang nhanh có phải là một điều tốt. And then when we talk about this, you will understand how fashion is related to environmental issues. Và chúng ta sẽ có những bài tập để thảo luận về vấn đề môi trường. Then we will have the group discussion. So there's the first assignment that you need to do. Và khi chúng ta có thảo luận nhóm, các thầy cô sẽ có những cái bài tập để các thầy cô có thể thảo luận để tìm hiểu thêm thông tin. Okay, after the discussion, we will take a break for 5 to 10 minutes. Sau cái phần thảo luận nhóm thì chúng ta sẽ có nghỉ giải lao từ 5 tới 10 phút. So maybe at this time you guys can do some exercise. Sau trong giờ giải lao thì các thầy cô có thể vận động, có thể tập thể dục. Okay, then we will, for the next session, we will first introduce the 3D pen tool. Và chủ đề tiếp theo cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về bút 3D. Then we will talk about the sustainable construction with 3D printing. Chủ đề tiếp theo chúng ta sẽ bàn luận đó là xây dựng bền vững với in 3D. Then we will talk about the third stage, ideate. Và chúng ta sẽ thảo luận bước thứ 3 của tư duy thiết kế, đó là lên ý tưởng. Then we have a second discussion assignment. Và chúng ta sẽ có thảo luận và bài tập nhóm số 2. So there are a lot of stuff, so please stay tuned. Hôm nay chúng ta sẽ có rất nhiều hoạt động để tham gia, nên là mong các thầy cô hãy dành thời gian để tham gia. So the first thing we want to talk about is it's like a review. What is the design thinking process and why is it necessary?
Vấn đề đầu tiên mà cô muốn chia sẻ cho các thầy cô là quá trình tư duy thiết kế là gì và tại sao nó lại cần thiết. So the design thinking framework helps inspire creative thinking and strategies that lead students to create user-friendly products for the project that help solve a particular problem. Khung tư duy thiết kế sẽ giúp truyền cảm hứng cho tư duy sáng tạo và các chiến lược nhằm hướng dẫn học sinh tạo ra các sản phẩm thân thiện với môi trường và có thể giải quyết các vấn đề cụ thể. So when you hear about design thinking, you tend to be able to relate that to creativity. Khi mà chúng ta nghe đến cụm tư duy thiết kế, chúng ta sẽ nghĩ đến sự sáng tạo. So it's important to know that design thinking phases are not necessarily on a single defined linear path. Different stages might spark new ideas or showcase new things in a user journey that will inspire new itinerations of phases that had already been completed. Điều quan trọng cần lưu ý là các giai đoạn tư duy thiết kế không nhất thiết phải trên một con đường tuyến tính xác định riêng lẻ. Các giai đoạn khác nhau có thể khơi dậy những ý tưởng hoặc giới thiệu những phát hiện mới trong hành trình của người dùng, giúp truyền cảm hứng cho các giai đoạn mới đã được hoàn thành. So it means that it's not necessary linear phases. It can be spiral. Tư duy thiết kế nó sẽ không nhất thiết nằm trên một con đường tuyến tính xác định riêng lẻ mà nó là một sự truyền cảm hứng. When using the 5 stages of design thinking methodology, creators will constantly examine new and untested angles. Khi sử dụng 5 giai đoạn của phương pháp tư duy thiết kế, người sáng tạo sẽ liên tục xem xét các góc độ mới và chưa được kiểm nghiệm. Okay, wait, somebody wants to annotate. Hold on one second. Let me sure. I'm not sure how that works. The design cycle, or we call that design thinking process, include these 5 stages. You start with empathize, define, ideate, prototype, and test. Quy trình của tư duy thiết kế sẽ bao gồm 5 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là đồng cảm, giai đoạn thứ hai là xác định vấn đề, giai đoạn thứ ba là lên ý tưởng, giai đoạn thứ tư là dựng bản mẫu và giai đoạn cuối cùng là kiểm tra. Yeah. And each phase of the design thinking process help you to understand the problem you are trying to solve and what the solution space looks like. Mỗi giai đoạn của quá trình tư duy thiết kế sẽ giúp cho các thầy cô hiểu được các vấn đề mà đang giải quyết và không gian giải pháp trông như thế nào. How do I get out of this annotation? Oh, is this okay, bro? They don't let me go on to the next page because the annotation. Or maybe you just Okay, close yeah, it and yeah. open it. Okay. Okay. So we talked about the cycle, and then each stage are very important. Each stage is very important. Cô đã vừa mới giới thiệu cho thầy cô về các chương trình tư duy thiết kế và các giai đoạn trong quá trình tư duy thiết kế thì rất là quan trọng. So today we are going to first talk about the first 3 stages. Hôm nay cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về 3 giai đoạn đầu tiên của quá trình tư duy thiết kế. And we will go in details about the first 3 stages. Và cô sẽ có giảng giải thông tin chi tiết về 3 quá trình này. So the design thinking stage 1, empathize. To create meaningful innovations, you need to know your users and care about their lives. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn đồng cảm. Để tạo ra những đổi mới có ý nghĩa, bạn cần biết người dùng của mình và quan tâm đến cuộc sống của họ. At this stage,
In the design thinking methodology, designers sit down with real people and absorb their points of view, world, and introspections without bias. Ở giai đoạn này, trong phương pháp tư duy thiết kế, các nhà thiết kế gặp trực tiếp và tiếp thu các quan điểm, thế giới và suy nghĩ của họ mà không có sự thiên vị nào giữa các người sử dụng. Without attempting to master empathy, designers face an uphill climb when solve human-centric problems. When designing a product or service, empathy in design thinking builds a crucial and necessary bridge between the target user or audience and the product, project, or service being designed. Nếu không cố gắng làm chủ sự đồng cảm, các nhà thiết kế phải đối mặt với một chặng đường khó khăn khi giải quyết các vấn đề lấy con người làm trung tâm. Vì vậy, khi thiết kế một sản phẩm hoặc dịch vụ, sự đồng cảm trong quá trình tư duy thiết kế sẽ xây dựng một cầu nối quan trọng và cần thiết giữa người dùng và khán giả và sản phẩm, dự án và dịch vụ đang được thiết kế. Yeah. Empathy is the centerpiece of a human-centered design process. The empathize more note is the work you do to understand people within the context of your design challenge. It is your effort to understand the way they do things and why, their physical and emotional needs, how they think about the world, and what is meaningful to them. Sự đồng cảm là trung tâm của quy trình thiết kế, lấy con người làm trung tâm. Chế độ đồng cảm chính là sự thấu hiểu mọi người trong bối cảnh thách thức thiết kế. Đó là sự nỗ lực của bạn để hiểu cách họ làm việc và nguyên nhân, nhu cầu thể chất và cảm xúc của họ, cách họ suy nghĩ về thế giới và điều đó có ý nghĩa gì đối với họ. So it is very important because when you design a product, you don't care about the user, then usually the product won't sell. Khi chúng ta muốn thiết kế một sản phẩm, nếu mà chúng ta không quan tâm đến nhu cầu của khách hàng thì chúng ta rất là khó để bán được sản phẩm đó. So that's why we need to focus on empathy to start Đó with. là lý do tại sao chúng ta bắt đầu với giai đoạn đầu tiên là đồng cảm. Okay, so there are some steps that are often taken during this stage of the design thinking methodology, and they are consulting subject matter experts about their insights. Một số bước thường được thực hiện trong giai đoạn này của phương pháp tư duy thiết kế. Bước đầu tiên là tham khảo ý kiến của các chuyên gia về các vấn đề. And also engaging more personally with an issue to gain a better understanding of the user's point of view. Bước thứ hai là tương tác cá nhân hơn với một vấn đề để hiểu rõ hơn về quan điểm của người dùng. So also you're going to have in-depth conversations about the topic with the other designers. Bước tiếp theo là trò chuyện chuyên sâu chủ đề này với các nhà thiết kế khác. And immersing oneself in a physical environment will help too. Bước tiếp theo là hòa mình vào môi trường vật chất. So yesterday we talked about usually during this stage, you are going out finding the target audience or user. Ngày hôm qua thì chúng ta đã thảo luận về quá trình tư duy thiết kế và mục đích của chúng ta là tìm được người khách hàng hoặc là đối tượng, người sử dụng. And you try to understand how they feel and think. Và chúng ta sẽ cố gắng tìm hiểu về họ cảm nhận cũng như suy nghĩ của khách hàng. And so that's why we call that empathy. They use surveys, interviews, many observations to know your target users. Đó là lý do tại sao chúng ta gọi giai đoạn này là đồng cảm. Chúng ta sẽ sử dụng phỏng vấn, bạn hỏi hoặc là quan sát để có thể tìm hiểu nhu cầu rõ hơn của khách hàng. So if you are building you had a project based a project in your class or as assignment, then you really need to have the students first think about who the
subject might be or who the user will be and what their needs are. Vì thế khi cái thầy cô thiết kế bài giảng như là một dự án hoặc là bài tập cho các học sinh thì các thầy cô nên chỉ cho học sinh là ai là người sử dụng và nhu cầu của họ là như thế nào. The empathy stage is a crucial moment in the design thinking journey as it helps to uncover the motivations, and experiences of an audience that will ultimately be engaging with a designer's product. Without the empathy stage, truly solving a user's problem is nearly impossible. Giai đoạn đồng cảm là một trong những thời điểm quan trọng trong hành trình tư duy thiết kế vì nó giúp khám phá các động lực và trải nghiệm của người dùng trong sự tương tác với các sản phẩm của nhà thiết kế. Nếu không có giai đoạn đồng cảm, việc thực hiện giải quyết các vấn đề của người dùng dường như là không thể. So we are going to talk about the second stage and of design thinking, which is define. Và giai đoạn tiếp theo, giai đoạn thứ hai, cô muốn giới thiệu cho các thầy cô đó là xác định vấn đề. Before we go to talk about what define is, I love to look at this phrase, framing the right problem is the only way to create the right solution. Trước khi chúng ta đi vào tìm hiểu sâu hơn giai đoạn 2 xác định vấn đề thì cô muốn giới thiệu cho các thầy cô câu nói đó là định hình đúng vấn đề là cách duy nhất để tạo ra những giải pháp đúng đắn. So that's why you can see the graph on the left hand side. It have to be on the right target. Đó là lý do mà tại sao cô muốn giới thiệu cho các thầy cô hình ảnh nằm phía bên tay trái. Đó là hình ảnh một cái ý tưởng và sau đó là có một cái mũi tên để hướng đến người sử dụng. Okay, so the define mode of design process is all about bringing clarity and focus to the design space. Chế độ xác định vấn đề của quá trình tư duy thiết kế nhằm mang lại sự rõ ràng và tập trung cho không gian thiết kế. So it is the chance and responsibility as a design thinker to define the challenge you are taking on based on what you have learned about your users and about the context. Với tư cách là một nhà tư tưởng thiết kế, đó là cơ hội và trách nhiệm xác định thách thức của bạn đang phải đối mặt và dựa trên đó, bạn sẽ học được gì về người dùng cũng như là ngữ cảnh. After becoming an instant expert on the subject and gaining invaluable empathy for the person you are designing for, this stage is about making sense of the widespread information you have gathered. The goal of define mode is to craft a meaningful and actionable problem statement. That is what we call a point of view. Sau khi trở thành chuyên gia về chủ đề này và có được sự đồng cảm vô giá đối với người mà bạn đang thiết kế, giai đoạn này là việc hiểu thông tin rộng rãi mà các bạn thu thập được. Mục tiêu của giai đoạn này chính là tạo ra một xác nhận vấn đề có ý nghĩa và có thể hành động. Đây là những gì mà chúng ta gọi là quan điểm. So this should be a guiding statement that focuses on insights and needs of a particular user or composite character. Insights don't often just jump in your lap, rather they emerge from a process of synthesizing information to discover connections and patterns. Đây chính là một tuyên bố hướng dẫn tập trung vào các thông tin chi tiết và nhu cầu của người dùng một cách cụ thể hoặc những ký tự tổng hợp. Thông tin chi tiết không xuất hiện một cách tình cờ, thay vào đó chúng xuất hiện từ quá trình tổng hợp thông tin để khám phá các kết nối và các mẫu. So we have to know that this is very important. Define mode is sense making. Giai đoạn xác định vấn đề thì rất là quan trọng và giai đoạn xác định vấn đề đang hoạt động. Next, we want to know why we define. Bước tiếp theo chúng ta sẽ nêu ra lý do tại sao chúng ta cần xác định vấn đề. So the define mode is critical to the design process because it results in your point of view, the explicit expression of the problem you are striving to address.
Chế độ xác định rất quan trọng đối với quá trình thiết kế vì nó dẫn đến những quan điểm của bạn, biểu hiện rõ ràng những vấn đề bạn đang cố gắng giải quyết. Your point of view defines the right challenges to address based on your new understanding of people and the problem space. Quan điểm của bạn sẽ xác định các thách thức cần phải giải quyết và dựa trên đó hiểu biết của bạn về con người và không gian vấn đề. It may seem counterintuitive, but crafting a more narrowly focused problem statement tends to yield both greater quantity and higher quality solutions when you are generating ideas. Nó có vẻ trái ngược lại với trực giác, nhưng việc tạo ra một tuyên bố vấn đề có trọng tâm hẹp hơn có xu hướng mang lại cả giải pháp về số lượng và chất lượng cao hơn khi bạn tạo ra ý tưởng. So we need to find the right question. Vì thế chúng ta cần phải tìm câu hỏi đúng đắn. And also we need to focus. Và chúng ta cần phải tập trung vào vấn đề. Yeah, remember the things we design is trying to solve the problem they raise. Và nhớ rằng khi mà chúng ta thiết kế thì chúng ta phải có thể giải quyết được vấn đề. Okay, and the define modes also endeavor to synthesize your scattered findings into powerful insights. Chế độ xác định vấn đề cũng là một trong những nỗ lực để tổng hợp những phát hiện rải rác của bạn thành những thông tin chi tiết mạnh mẽ. So it is this synthesis of your empathy work that gives you the advantage that no one else has. Discoveries that you can leverage to tackle the design challenge that is insight. Chính sự tổng hợp về sự đồng cảm đã mang lại cho bạn lợi thế mà không ai khác có được. Những khám phá mà bạn có thể tận dụng để giải quyết thách thức thiết kế, đó chính là sự hiểu biết sâu sắc. So at those typical activities that you would do at this stage will be clustering and themes. There's a lot of different ways to go about the define phase, but it's safe to say you will need a wall of sticky notes. These will be filled with the quotes, observations, ideas you heard throughout your research, group and cluster ideas together until you find the prevailing or most prominent themes. Các hoạt động tiêu biểu trong giai đoạn này chính là phân cụm và chủ đề. Có rất nhiều cách khác nhau để thực hiện giai đoạn xác định, nhưng có thể nói rằng bạn cần giấy ghi chú bao gồm những trích dẫn, quan sát và ý tưởng mà bạn đã nghe được trong suốt quá trình nghiên cứu của mình. Các ý tưởng được nhóm và tập hợp lại với nhau cho đến khi bạn tìm được những chủ đề nổi bật nhất. If we are at a face-to-face like session, in a real session, Khi mà then chúng ta you probably will see when we carry out these type of activities, we will provide you with a lot of post notes, and everybody need to write on the post notes. Trong cái sự tương tác trực tiếp thì chúng ta có thể thảo luận và chúng ta có thể viết những cái thông tin cá nhân. And then we will just post it on the wall. Và sau đó chúng ta có thể chia sẻ thông tin trên tường của mình. And then we will group all these post notes together when they are related. Và sau đó chúng ta sẽ nhóm lại các ý tưởng với nhau. So when you hear about design thinking, you tend to have this imagery in your head that there are a lot of post notes. Khi mà chúng ta nghe về cụm tư duy thiết kế thì chúng ta sẽ nghĩ tới là các vấn đề sẽ được sắp xếp với nhau. Okay, so this is the part you have to define the phase. So next, I want to introduce one of the products that you probably will be able to use, or you had it yesterday at the very beginning. I think the founder or in Edu actually show you. Those are the teaching aids that were also provided over there. So we are trying to introduce them in more details.
And the first one is the fashion box. Ngày hôm qua thì cô Quyên đã chia sẻ với các thầy cô về các công cụ mà chúng ta có thể phục vụ trong quá trình giảng dạy tư duy thiết kế. Thì ví dụ như là đây là một sản phẩm đầu tiên mà cô muốn giới thiệu cho các thầy cô, đó là hộp thời trang. Okay, so let's take a look at what's inside the fashion box. Even though the video is in Chinese, but you will be able to see the content of all the materials they have. So this is like an open box video. Bây giờ là cô sẽ mở cho các thầy cô xem một cái video về hộp thời trang. Mặc dù là cái ngôn ngữ được sử dụng trong video là bằng tiếng Hoa, nhưng mà các thầy cô có thể xem để tìm hiểu thêm về cái cách mà chúng ta có thể thiết kế hộp thời trang như thế nào. What happened? Okay. Okay. For children aged 8 to 13. With the coloring book, children learn the fundamental knowledge of design steps, from color selection to pattern design, explore their style, cultivate aesthetics, and show self-confidence. Fujimo Studio was founded by a pair of sisters who studied and worked in France, combining expertise in fashion design and children's education, developed a number of series of children's design courses and related teaching products that will inspire children and stimulate their creativity, style, and taste. 这款小时尚设计盒是我们希望能够带给更多的小朋友去体验到设计的快乐。小时尚设计盒它里面有4个步骤，那这4个步骤呢，分别分为色彩提案、图案设计、服饰搭配以及服装设计。这里我们就希望小朋友能够真正的运用到他们自己很直觉的、很手感的创作方式，去创造属于他们自己的风格。如果可以再加上一些小小的配件，去完善整个造型，那他就已经准备好成为一个小小设计师了。请问你们喜欢今天的游戏吗？喜欢。可以设计你自己想要画什么东西，然后把它配在那个娃娃上。我觉得是画画，然后呢把两件你画的不同的衣服放在配在一起看，你觉得哪一件你画的会比较配哪一件 Do you like the experience today?？I loved it. You loved it. Awesome. It was awesome. Which part you like the best? I think I like designing the clothes because you get to use your imagination. It's so fun. I think it's better than the games we played before because before we only had a bit of stuff to do and this box just provides, everything. 我喜欢让孩子自己去探索，因为这是一个非常珍贵的学习过程。那么这款小时尚设计盒呢，小朋友可以从里面学习到色彩啊、图案，然后自己玩搭配。那他就是可以，我可以和他一起玩，他也可以跟朋友玩，或者他自己玩。所以我觉得很棒，是有一个很多元的一个游戏空间，让小朋友自己去发挥。Okay, so so this is the fashion box, and you can tell from the fashion box there are color markers, like there's a design manual, accessories, stickers, and outline for clothes and background. Okay, so the kids can actually use all these things to design whatever they want. Trong hộp thời trang thì chúng ta sẽ có bút màu, sổ tay thiết kế, những phụ kiện, phác thảo quần áo và hình nền. Hộp thời trang sẽ giúp cho các em học sinh có thể tự do sáng tạo và có thể thiết kế những bộ quần áo. Okay, and then they can start to draw on these patterns. Họ có thể vẽ trên những cái phác thảo thiết kế. And then they have the background so they can actually tell a story or something behind that.
Học sinh sẽ được đưa ra những cái hình nền và vì thế học sinh có thể tự trang trí và có thể là tạo nên những câu chuyện cho cái bức tranh của mình. So it is more than just coloring. You can also learn about patterns and matches. Nó không chỉ đơn giản và là học sinh có thể vẽ mà họ có thể phác thảo và họ cũng thể trang trí bức tranh của mình. They can actually start like making something. Và họ có thể bắt đầu làm một số gì đó. Okay, and then before we go on to the activities, I want to take you back to the environmental issues that we talked about. Trước khi chúng ta đến với vấn đề tiếp theo thì cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về vấn đề môi trường. So is fast fashion a good thing? Please show me your answers. Thời trang nhanh có phải là một điều tốt? Và cô mong rằng các thầy cô có thể chia sẻ ý kiến trong cái khung chat của mình. So everybody try to give us some response. Và các thầy cô có thể nhắn tin vào cái khung chat để bên em có thể xem được những phản hồi từ các thầy cô được không ạ? So people say yes, it's a good thing. Yes. Một số thầy cô chia sẻ rằng thời trang nhanh thì không phải là điều tốt. It's not good. Some people have the thinking it's good. Some people have the thinking it's not good. Okay, so do you guys all know what fast fashion is? Vậy các thầy cô có biết fast fashion chính là gì không ạ? Yeah, we see a lot of responses. Okay, so let's take a look at that. So what is fast fashion? Fast fashion can be defined as cheap, trendy clothing that samples ideas from the catwalk or celebrity culture and turns them into garments in high street stores at breakneck speed to meet custom demand. Thời trang nhanh có thể được định nghĩa là quần áo rẻ, hợp thời trang lấy mẫu, ý tưởng từ sàn catwalk hoặc là văn hóa của người nổi tiếng và biến chúng thành hàng may mặc trong các cửa hàng trên phố với tốc độ chóng mặt để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng. The idea is to get the newest style on the market as fast as possible. So shoppers can snap them up while they are still at the height of their popularity and then sadly discard them after a few wears. Ý tưởng là để có được những phong cách mới nhất trên thị trường ngày càng nhanh càng tốt. Vì vậy, người mua sắm có thể mua chúng trong khi chúng vẫn đang ở đỉnh cao của sự nổi tiếng và sau đó thật đáng buồn là họ không còn sử dụng nó nữa. And it plays into the idea that outfit repeating is a fashion past, and that if you want to stay relevant, you have to sport the latest look as they happen. Nó làm nảy sinh ý tưởng rằng việc lặp lại trang phục là một thứ đồ giả thời trang và nếu bạn muốn duy trì sự phù hợp, bạn phải thể hiện những kiểu dáng mới nhất khi chúng ta diễn ra. So it actually forms a key part of the toxic system of overproduction and consumption that has made fashion one of the world's largest polluters. Before we can go about changing it, let's take a look at the history. Nó tạo thành một phần quan trọng của hệ thống sản xuất và tiêu thụ quá mức độc hại đã khiến cho ngành thời trang là một trong những tác nhân gây ô nhiễm lớn nhất trên thế giới. Và trước khi chúng ta có thể bắt đầu thay đổi nó, hãy xem qua lịch sử của nó. Okay, so for those who answer yes, fast fashion is a good thing. You probably think it's nice because they are cheaper and it's more affordable for people. Đối với một số thầy cô chia sẻ trong bình luận là các thầy cô nghĩ là thời trang nhanh là điều tốt, thì thông tin là thời trang nhanh thì giá cả nó sẽ phải chăng và rẻ cho người sử dụng. But when people get things get things easily, they don't see the value of that.
Nhưng mà khi mà người sử dụng họ mua quần áo hoặc là thời trang nhanh một cách dễ dàng thì họ sẽ không nhận ra được giá trị của quần áo. Then maybe you will toss away after a couple wears. Và sau đó họ sẽ vứt đi sau một vài lần sử dụng. So we talked about pollutions. Vì thế là cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô về vấn đề là ô nhiễm. So maybe you will change your mind after you hear about this. Và nó sẽ có thể là thay đổi cái suy nghĩ của thầy cô về những cái tích cực của thời trang nhanh. Okay, let's take a look at the video. It shows you exactly what happened in just 5 minutes. Và cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô một video về thời trang nhanh. Hey, it's Kristen, and this is fast fashion in 5 minutes or less. Fast fashion is used to describe cheap, trendy clothing that are very quickly coming in and out of style. Many fast fashion retailers introduce new products multiple times in a week in order to stay on trend. Just go into your closet and check the labels on your clothing. Chances are most of them are from fast fashion brands. So how did fast fashion manage to take over our closets and become so successful? It's said that fast fashion is a response to a huge market of consumers that are demanding high fashion at a low cost. But the truth is that fast fashion retailers are actually creating that demand because selling a shit ton of clothes is really profitable. But how exactly do they maximize their profit? Well, instead of replenishing their stock, they replace the items that sell out with new items of a different style, making our older clothes outdated and unfashionable, and also making us constantly want to keep shopping for new, trendier clothes. Because fast fashion brands are constantly hunting for new trends, many times they steal and copy ideas from independent artists. They use advertising to stay relevant and further promote their constant changing trends. But the worst part is that they use cheap labor that is often sourced from sweatshops, which are factories where workers are employed at inhumanely low wages for long hours and under poor working conditions. For example, in Bangladesh, sweatshop workers will earn $33 per month, which is way below the living wage of $60 a month. They're forced to work from 14 to 16 hours a day in often hazardous working conditions. Since 1990, more than 400 workers died, and thousands have been wounded in 50 major factory fires. Female workers also face sexual harassment and no access to maternity leave. Factory management in many cases prohibits the creation of trade unions, which prevents the workers from defending their rights. Workers are also exposed to harmful and carcinogenic chemicals, and child and slave labor are also prevalent in shops. Fast fashion also comes at a huge environmental cost. Garment production in unregulated factories has resulted in toxic chemicals often used to create vibrant colors, prints, and fabric finishes. These chemicals can enter our bodies through our skin. They also harm the workers, and they are dumped into streams and rivers, polluting the water and soil of nearby areas. Because fast fashion is so cheap and disposable, consumers are throwing their clothes away at unprecedented rates. 5% of all landfill space is textile waste. On average, every US citizen alone throws away 70 pounds of clothing every year. Brands also choose to incinerate their old stock rather than donate it because they claim it ruins their image. According to a recent report, the textile industry emits more greenhouse gas emissions than international shipping and aviation combined, and with some reports even claiming it's the second dirtiest industry in the world. Fast fashion takes fashion victim to a whole new level. And if you are a fashion victim, stop it. Get some help. Stop it. Get some help. To get started, watch my video about how to quit fast fashion right here, and also check out my playlist that uncovers the darkest secrets of the fashion industry. That was fast fashion in 5 minutes or less. Let me know in the comments if there's any other topic you'd like me to cover in under 5 minutes.
Also, hit that like button, subscribe for more videos like this, but most importantly, share this video as much as you possibly can and help spread the message to as many people as possible about what fast fashion really is. Also, a huge thank you to all of my patrons for supporting me and making this video possible. Thank you so much for watching, and I'll see you soon. Bye. Okay, so this video tells you exactly what fast fashion is, why it was causing a problem, and especially become a big polluter for all these brands. This issue, what do we do? Cô đã vừa chia sẻ cho các thầy cô về video về fast fashion và các hậu quả của nó và các hậu quả của nó đối với vấn đề môi trường. Thì các thầy chúng ta có thể làm gì đối với giải quyết các vấn đề của fast fashion? Okay, so what can we do? If you're a designer, the British designer Vivienne Westwood, she said, you know, maybe what we should do is buy less, choose well, make it last. Okay, so sometimes nowadays you probably will find a lot of clothing you can only wear a couple times, it will be broken. Theo nhà thiết kế người Anh Vivienne Westwood thì nhà thiết kế này đã đề cập đến mua ít hơn chọn tốt và làm cho nó cuối cùng. Thỉnh thoảng thì chúng ta sẽ mua rất là nhiều đồ và sau đó chúng ta có thể là sẽ không sử dụng nữa. Okay, so you guys all know about the issue now. So let's team up and discuss. Your group assignment number 1 is like this. I give you like a scenario. Bây giờ sẽ là thời gian để chúng ta lập nhóm và thảo luận. Thì cô sẽ đưa cho các thầy cô một cái khung cảnh để các thầy cô có thể thảo luận một vấn đề dễ hơn. So if you are integrating the issue here in the class project, how would you design your, your class? And what will be the activities you will include in the first 2 stages, the empathize and define? Nếu các thầy cô nên tích hợp vấn đề này vào trong dự án giảng dạy trong lớp, thì các thầy cô sẽ thiết kế bài giảng như thế nào và những hoạt động nào trong giai đoạn đầu tiên mà các thầy cô sẽ sử dụng. So let's break into groups now, and then you can discuss the issue and think about, what are the activities that you would do for these 2 stages if you want to implement the fast fashion in this project. Okay, so how would you carry out your class? What kind of class project you will ask the student to make? And who will be the audience? Bây giờ các thầy cô sẽ được phân thành các nhóm khác nhau và các thầy cô sẽ thiết kế giúp học sinh thiết kế một cái giáo án mà trong đó học sinh sẽ có biết xác định ai là người sử dụng và nhu cầu của họ. Thì khi các thầy cô được chia thành các nhóm khác nhau, thì giống như ngày hôm qua thì đầu tiên chúng ta sẽ giới thiệu về bản thân. Thứ hai là sẽ có một cái trang Jamboard cho các thầy cô có thể chia sẻ thông tin trên đó. Và thứ ba là các thầy cô sẽ thảo luận về những cái vấn đề được đề ra. Và cuối cùng là mong các thầy cô hãy tham gia thảo luận một cách tích cực ạ. Okay, let's break.
Nêu ra những cái vấn đề cũng như cách mà mình thiết kế giáo án được không ạ? Đầu tiên em sẽ cho các nhóm xung phong trước ạ. Nếu mà không có nhóm nào xung phong thì em sẽ chọn ngẫu nhiên một nhóm. Có nhóm nào mà cái thầy cô cảm thấy rất là tự tin, mình có rất nhiều ý tưởng và mình có thể chia sẻ cho các thầy cô khác thì các thầy cô có thể xung phong được không ạ? Các thầy cô thấy phía bên các thầy cô có thấy thông tin ở bên phía tay phải là có một cái nút là để các thầy cô có thể là giơ tay, thì khi mà em chọn nhóm thì nhóm mình sẽ đề cử hoặc là thầy cô nào có thể trong nhóm mình có thể xung phong lên để giải thích các vấn đề và thiết kế giáo án. Thì em chọn ngẫu nhiên nha, tại vì thì em sẽ chọn ngẫu nhiên nhóm số 13. Xin mời nhóm số 13, thầy cô nào mà chia sẻ thông tin á, thầy cô có thể gửi một cái biểu tượng để bên em có thể mở micro để các thầy cô có thể trao đổi được không ạ? Nhóm số 13. Dạ. Trong nhóm số 13 thì thầy cô nào đại diện cho nhóm mình chia sẻ thông tin á, thì thầy cô có thể gửi một cái biểu tượng để bên em có thể nhóm số 13. Thầy cô có thể gửi một cái biểu tượng để bên em biết là người sẽ chia sẻ thông tin để bên em mở micro cho thầy cô được không ạ? Alo ạ. Alo ạ. Trong nhóm thứ 13 thì có thầy cô nào cần chia sẻ thông tin không ạ? Đại diện cho nhóm mình để chia sẻ thông tin được không ạ? Cái thầy cô có thể gửi một tin nhắn để bên em có thể nhận được cái tin nhắn để bên em mở mic cho thầy cô cũng được ạ. Dạ vâng ạ. Dạ. Dạ thầy Hiền. Dạ vâng. Dạ dạ. Em đến từ nhóm 13 và sau đây thì em xin phép đại diện của nhóm xin trình bày cái bài làm của nhóm trong thời gian vừa rồi. Dạ. Trong hai cái câu hỏi của cô giáo đưa ra, câu hỏi thứ nhất là nếu bạn đang tích hợp vấn đề về ở đây trong dự án lớp học thì bạn sẽ thiết kế như thế nào? Thế thì về câu hỏi này thì nhóm em sẽ đưa ra cách thiết kế dạy học bài giảng như sau. Thứ nhất là về phần khởi động thì nhóm thống nhất là cho học sinh có thể xem một cái, trời ơi bé quá không nhìn thấy, Dạ để thầy như có lúc đấy, thể để như lúc đấy thì em sẽ nhìn thấy. dạ để
Em chỉnh lên cho nó to xíu. Dạ vâng, cô Trình giúp em với. Dạ thầy thôi, thầy nhìn thấy rõ hơn chưa dạ thầy? Em chưa nhìn thấy rõ. Cô ơi, để như lúc nãy là em sẽ nhìn được ạ. Để như cái full màn hình lúc đầu ấy ạ. Dạ tại vì hiện tại bên em đang chia sẻ cái Jambo của nhóm mình cho tất cả các nhóm còn lại để mọi người xem được á thầy. Dạ vâng, thế để em xin nhờ bạn mà bạn ấy đánh thế này để bạn ấy trả lời thì sẽ tiện hơn em. Thầy Dạ, Đồng ơi, thầy Đồng có thể là vẫn cứ nói như hồi nãy mình thảo luận với nhau ấy, thì là dạ, nó cũng rõ ý chứ cũng không nhất thiết là mình phải đọc lại các cái như này đâu. Cái này mình chỉ để dựa vào thôi. Thì em sợ là mọi người lại thấy nó lộn xộn ấy. Ok Không được sao rồi đâu ạ. dạ không sao đâu thầy. Dạ không sao Dạ đâu vâng. thầy, mọi người có thể xem thông Ờ, tin trên đó. vâng, Dạ, em sẽ nói như thế này về thiết kế cái câu một ấy, về thiết kế cái vấn đề này trong bài giảng của của bọn em thì đầu tiên là bọn em sẽ cho học sinh xem những cái đoạn clip về thời trang, mà cụ thể đó là cái sự lãng phí và ảnh hưởng của thời trang từ vấn đề môi trường, hoặc là có thể cho các em làm một cái động tác là cái này thì thường sẽ giao về nhà trước, đó là cho các con xem lại chính cái tủ quần áo của mình, xem dạ, chính cái tủ quần áo của mình, để sau đó cho các con nêu cái cảm nhận về cái việc sử dụng cái thời trang trong cuộc sống như thế nào đó. Thế thì sau khi mà cho các con xem cái vấn đề đó thì sẽ có những cái cách như sau. Một, đó là có thể phát vấn trực tiếp, phỏng vấn trực tiếp các em, hoặc là có thể khảo sát bằng một cái phiếu. Trong đó thì sẽ đưa ra các câu hỏi liên quan đến cái vấn đề thời trang và phát triển bền vững. dạ, Và từ cái phiếu khảo sát đó, từ những cái cảm nghĩ của các con về cái vấn đề thời trang đấy thì giáo viên sẽ đưa vào những cái nội dung mà trong cái bài giảng của mình. Ờ, Sau khi mà tích hợp bài giảng với cái suy nghĩ của các con thì trong bài giảng, để cho các con có thể phát huy được cái khả năng sáng tạo và ý tưởng của mình, thì giáo viên có thể đưa ra cho các con cái câu hỏi là: vậy thì nếu là em để thời trang gắn với sự phát triển bền vững thì các con sẽ đưa ra những cái ờ, ý tưởng của mình thiết kế như thế nào về thời trang. dạ, dạ, Thế còn cái câu hỏi số 2, cái câu hỏi số 2 là ờ, những hoạt động bạn sẽ gồm trong 2 giai đoạn đầu là đồng cảm và xác định là gì, thì ờ, chúng em cũng sẽ dựa vào những cái mà ở phần 1 ấy. Ở phần 1 dạ, là chúng em đã ngay từ những cái bước khởi động ấy cho các con xem cái clip đấy, thì nó cũng chính là cái xác định cái sự đồng cảm, để từ cái sự dạ, đồng cảm đấy thì học sinh sẽ nói ra được cái quan điểm của mình. Thế thì từ cái quan điểm của học sinh đấy thì là chúng ta sẽ xác định được những cái mà chúng ta cần phải có trong cái tiết dạy của mình đó. dạ rồi. Ờ, cái tiếp theo đó là về vấn đề xác định. Về vấn đề xác định thì là sau khi chúng ta đã có được hiểu được cái sự đồng cảm, hiểu được những cái cảm xúc của học sinh, thì cái vấn đề xác định ở trong cái dự án thì chúng ta sẽ căn cứ trực tiếp vào những cái vấn đề về thực tiễn, về cái vấn đề của lớp học của học sinh, để giáo viên có thể đưa ra những cái xác định cụ thể cho từng cái hoạt động một. Dạ rồi ạ. Các thầy cô của nhóm 13 có bổ sung gì thêm nữa không ạ? Tại vì em không nhìn được cái phần kết quả của nhóm mình, cho nên em sẽ nói theo cái ý của em lúc mà nhóm mình cùng thảo luận đấy ạ. Các thầy cô có thể bổ sung giúp hộ em với. Dạ trong nhóm 13 có thầy cô nào muốn bổ sung ý kiến thêm không ạ? Em chào các thầy cô, em tên Đoan, em là giáo viên tiểu học ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì hồi Dạ, nãy nhóm em có thảo luận về câu hỏi á, là ở thành phố em đã dạy cái chủ đề này cho học sinh rồi. dạ, Có một nhóm các bé nói là cô ơi, nếu mà 1 triệu con mua một bộ quần áo con có thể mặc được nhiều lần, so với 100.000 con mua một bộ quần áo mà con chỉ mặc được 5 lần hay 10 lần thôi. Con mặc nó thấy nó hơi xấu xấu là con bỏ đi, thì con sẽ mua với số tiền 1 triệu con sẽ mua được 10 bộ quần áo. Thì lúc đó là đang thấy rất là nhiều bé nó thích là mua đồ đẹp, rẻ, chất liệu không cần tốt để mặc vài lần bỏ, hơn là mua đồ có chất lượng tốt để mặc nhiều lần, để cho các bé nó có nhiều đồ thay đổi. dạ,
Dạ, em cảm ơn chia sẻ thực tế từ cô ạ. Là em thấy cái chia sẻ của các bé cũng khá là thú vị. Tại vì thật sự trong cuộc sống ừm, thì các bé cũng thích được những cái quần áo mà vừa đẹp vừa thời trang, và thì cái lý do về nhu cầu về vấn đề mà kinh tế thì các bé cũng dĩ nhiên là thích. Đa phần con người ta sẽ thích những cái gọi là vừa rẻ hoặc là vừa đẹp. Dạ, em cảm ơn những chia sẻ thực tế từ cô ạ. À, em thấy nhóm mình là có những chia sẻ rất là hay. Thứ nhất là thầy có đề cập tới cái vấn đề là thời trang lãng phí clip để cho các bé hiểu thêm. Thì em thấy là khi các bé coi clip thì các bé có thể hiểu thêm về những cái vấn đề là các bé còn trẻ nên là các bé có thể là chưa có những trải nghiệm. Thì thông qua cái video clip thì các bé có thể hiểu thêm về vấn đề thực tế là trong xã hội đang có những vấn đề như vậy, và thời trang nó nếu các bé ví dụ như mua quần áo quá nhiều, như là ý kiến mà cô chia sẻ là các bé có thể sử dụng 1 triệu để mua 10 bộ quần áo, thì như vậy thì nếu mà không sử dụng thì sau này nó sẽ lãng phí. Và cái vấn đề thứ hai mà thầy nêu ra đó chính là xác định về cái khi mà các bé có thể về nhà để xem lại tủ quần áo của chính bản thân mình, thì em thấy cái ý tưởng này rất là hay tại vì nhiều khi mình hay đặc biệt là những bạn nữ thì các bạn sẽ đặc biệt là những bạn nữ thì nhiều khi các bạn sẽ mua rất là nhiều quần áo, mà khi mà các bạn mở tủ quần áo ra thì các bạn sẽ nói không biết là hôm nay mình sẽ mặc gì và quần áo của mình không có đồ gì để mặc. Cái đó thì em thấy đó là thực trạng của xã hội hiện nay. Thì em nghĩ là khi mà thầy đưa câu hỏi đó vào trong lớp học mà thầy hỏi các bé như vậy thì các bé cũng sẽ tự ý thức được mình đã có quá nhiều quần áo rồi, mình không nên yêu cầu ba mẹ để mua thêm quần áo cho mình nữa. Em thấy cái ý tưởng đó của thầy cô rất là hay dạ em cảm ơn những chia sẻ của thầy cô. Thì bây giờ mình sẽ có khoảng giải lao mình sẽ có giải lao khoảng tầm 10 phút 5 tới 10 phút thì sau đó mình sẽ quay lại với sự chia sẻ đến từ giáo sư Dạ, em cảm ơn các thầy cô đã tham gia nhiệt tình Will control the pace. And so thank you for sharing, and let's take a break for 10 minutes, and then we will be back at 9:30, and then we have another session we need to go on. Okay bro. Dạ, tại vì hiện tại giáo sư đang ở Mỹ nên là cái thời gian của giáo sư với thời gian bên mình nó sẽ có sự khác biệt, nên là thầy cô ơi, mình sẽ nghỉ giải lao khoảng 10 phút và sau đó lúc 11:30 thì mình sẽ quay lại phòng họp Ok bro. Ok, teacher.
Dạ, mời các thầy cô ổn định chỗ ngồi và các thầy cô. Open the camera. Okay. Okay. So can you see the PowerPoint? Yes, it's okay. Good. Okay. So thank you for sharing. Everybody had a great time, I guess. So we are a little bit exceed our time. So what we're going to do now is we will continue and we will see how far we go. Okay. So the next thing I want to talk about is 3D painting and printing. Oh, I'm sorry. Okay. What happened?
Sorry, 1 second. Okay, so what is 3D printing? I think most of you should heard about 3D printing. So, but you know, we will take a look at 3D printing in a different perspective. Okay, so 3D printing, also known as additive manufacturing, and it's a method of creating a three-dimensional object layer by layer using a computer-created design. And 3D printing is an additive process whereby layers of material are built up to create a 3D part. As a result, 3D printing creates less material wastage. Còn tiếp theo cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô đó là in 3D. Vậy in 3D là gì? Trong in 3D hay còn được gọi là sản xuất phụ gia là một phương pháp tạo ra từng lớp vật thể 3 chiều bằng cách sử dụng thiết kế được tạo ra bằng máy tính. In 3D là một quá trình phụ gia, theo đó các lớp vật liệu được xây dựng để tạo ra một phần 3D. Kết quả là in 3D tạo ra ít hao phí về vật liệu hơn. Yeah, so I'm going to play the video for 3D printing. So please help us for that. Cô sẽ cho các thầy cô xem một cái video giới thiệu về in 3D. 3D printing technology is already changing the way we produce objects, from tools and toys to clothing and even body parts. 3D printing is part of a process known as additive manufacturing, where an object is created by adding material layer by layer. Additive manufacturing allows designers to create complex parts for machines, airplanes, and cars at a fraction of the cost and time of standard means like forging, molding, and sculpting. Now, smaller, consumer-friendly 3D printers are bringing additive manufacturing to homes and businesses. The first step in 3D printing is to create a blueprint of the object you want to print. You can use modeling software like Blender to create your own designs, or you can visit websites like Thingiverse or Shapeways to find objects other users have 3D modeled. Once you have a finished design, it's time to send it to the printer. Some printers, like the MakerBot Replicator 2, have renewable bioplastic spooled in the back of the device, almost like a string. When the printer receives the data, it pulls the material through a tube, melts it, and deposits it to the plate where it instantly cools. As you can see, the 3D object is created through layering, where the printer will add one layer of the object at a time until you have a fully formed structure. The most common material used in 3D printing is plastic, but the use of some other materials allow for the creation of some pretty amazing products beyond simple tools and toys. 3D printing food is becoming very popular, and additive manufacturing has allowed for the creation of some pretty intricate treats. In the medical world, doctors are testing biomaterials for regenerative medicine. By using a patient's cells, doctors could 3D print small body parts like ears and noses. Some surgeons have even tested 3D printed organs for transplants. Recently, giant 3D printers in China printed 10 houses in just one day and at a cost of less than $5,000 per house, proving just how cost and time-efficient 3D printing can be. For more on 3D printing, check out Mashable's latest coverage. And don't forget to watch the other videos in our Mashable Explained series. Okay, so you should know what 3D printing is, and you see all the advantages that they mentioned about in the video. Cô đã giới thiệu cho các thầy cô về cái video về in 3D và các thầy cô cũng sẽ thấy được những thuận lợi của việc in 3D. So why 3D printing is sustainable? Vậy tại sao in 3D là sự phát triển bền vững? So first is less transport is less CO2 emission. Còn lợi đầu tiên đó là in 3D sẽ thải ra ít khí CO2 hơn vào môi trường. And lighter products, usually they were made of light material. Và in 3D cũng sẽ tạo ra những cái sản phẩm nhẹ hơn, ví dụ như là những cái đèn
And it's easy repair of parts. You don't have to throw it away. Và những sản phẩm Replace it. You can repair that. Và những sản phẩm in 3D cũng dễ dàng sửa chữa các bộ phận. Ví dụ như là trong một sản phẩm có bị hư một phần nào đó, các thầy cô có thể sử dụng sản phẩm thay thế mà không cần phải vứt bỏ hết cả sản phẩm. And less waste. Và phần tiếp theo đó là ít lãng phí. And usually, even though they seems like to be plastic, but they are environmental friendly materials. Mặc dù in 3D thì được làm từ các sản phẩm từ nhựa, nhưng mà những vật liệu của nó thì rất là thân thiện với môi trường. So, and also it recycled filaments. Và chúng ta có thể sử dụng các sợi tái chế để tạo ra sản phẩm in 3D. So 3D printing technology is more environmental friendly for the manufacturing industry than a conventional construction process. This will change the manufacturing process in a way that is better for all ecological system. Công nghệ in 3D thì thân thiện với môi trường hơn so với các ngành sản xuất khác, so với các quy trình xây dựng thông thường, và điều này sẽ làm thay đổi quy trình sản xuất theo hướng tốt đẹp hơn và sẽ tốt cho hệ sinh thái. Yeah. So that's why if you are going to use 3D pen tool, you probably will integrate the 3D sustainability into your curriculum. Let the student understand the benefits of 3D printing. Vì thế, khi mà thầy cô sử dụng bút 3D full thì các thầy cô có thể ứng dụng được cái sự phát triển bền vững của công nghệ in 3D vào trong việc giảng dạy và sẽ giúp học sinh hiểu hơn về cách để bảo vệ môi trường. So this is the product you guys also have in Vietnam. I'm going to introduce it for you right now. Sản phẩm này hiện tại đang có tại công ty, đang có tại tổ chức giáo dục in tại Việt Nam, và cô sẽ giới thiệu sơ qua về sản phẩm này cho các thầy cô được tìm hiểu sau. Okay, so take a guess what it can do. You can type your answers in the chat. Các thầy cô hãy thử đoán xem bút 3D này có tác dụng gì, và các thầy cô có thể trả lời ở trong cái khung chat để anh em có thể xem được không ạ? Các thầy cô có thể chia sẻ ý kiến của mình bằng cách là mình sẽ gõ tin nhắn trong cái khung chat và xem vào để cho mọi người cùng theo dõi ạ. Em thấy chia sẻ từ cô Nguyễn Thị Thanh Thúy, đó là có thể tạo được các hình khối 3D, hoặc là có thể từ cô Giang Đỗ có thể tạo ra được những vật phẩm nhỏ. So here you can take a look at, we will show you a little introduction about the 3D pen tools and its feature. And actually in the box, you're going to have these things. Okay, so can someone play the video for us? Bây giờ cô sẽ giới thiệu cho các thầy cô cách sử dụng như các tính năng và công cụ của bút 3D, và bên em sẽ mở một cái video để cho các thầy cô có thể xem để tìm hiểu về thông tin bút 3D ạ.
Okay, so you can see that. Bro, some teacher they mentioned that they haven't known about this technology like 3D printing pen before. So this is the new knowledge to them. Okay, good. Okay. Okay, so can you see the slides? Yeah, it's okay. Okay, so you can tell from the box you have all these components, and it's really easy to use. And you just use the USB external power supply, can be used for creation anywhere. So it's a little thing that you can carry around. Also, those are the products that can be made. For example, you have on the left-hand side, it's a Christmas decoration, or you can have them build a little house or little tiny materials. Or on the right-hand side, those are like night lights, okay? And they will build, and then when you buy this, when you use this product, they have a really comprehensive website. They teach you exactly, different type of things to make and then how to make them. So I think it's a very interesting product that you can integrate it into your class to teach the kids how to design certain things and build certain things, and also let them understand the 3D printing. It's the next for the future. Okay, what we're going to have now, and it's going to be very popular these days. Yeah. Dạ, giáo sư vừa mới giới thiệu với thầy cô về các sản phẩm sử dụng cái công nghệ 3D, đó là các mẫu, ví dụ như là các mẫu vật phẩm hoặc là các đồ trang trí lưu niệm, hoặc là cái đèn được sử dụng từ thiết kế bút 3D. Và ở đây là cũng sẽ có một số cái khóa học mini để cho các thầy cô có thể tham khảo cái cách mà người ta tạo ra những cái sản phẩm đó như thế nào. It's okay. Okay. Okay, the next thing is we have to go back to our design thinking. Do you remember what the third stage of design thinking process is? Take a guess. Các thầy cô có nhớ giai đoạn thứ ba của quá trình tư duy thiết kế là gì không ạ? And those are multiple choice questions. You can put your answer in the chat. I think a lot of teachers already put the answer in the chat. So fast. So fast, they all know. So everybody knows. That's good. Okay, so let's take a look at that stage. Okay, so what is ideate? Okay, it's not about coming up with the right idea. It's about generating the broadest range of possibilities. So you don't just want to find the only answer to your question, even though we defined it already. But here it's you want to come up with as many as possible. Giai đoạn tiếp theo của tư duy thiết kế đó là lên ý tưởng. Thì ở giai đoạn trước chúng ta đã xác định được các vấn đề, và ở giai đoạn này chúng ta sẽ nêu ra những ý tưởng và chúng ta có thể là hình thành những ý tưởng càng nhiều càng tốt. Okay, so the ideation stage leans heavily on the ability to invent. You concentrate on idea generation. Designers who have captured the human experience fully during the empathy stage set out to ideate around creative solutions for solving the defined problem. So what we are doing here is thinking outside the box. So this is the name of the game. Giai đoạn hình thành ý tưởng chủ yếu dựa vào khả năng phát minh, tập trung vào việc hình thành ý tưởng. Các nhà thiết kế đã nắm bắt đầy đủ trải nghiệm của con người trong giai đoạn đồng cảm, đặt ra lý tưởng xoay quanh các giải pháp sáng tạo để giải quyết và các vấn đề đã xác định. Suy nghĩ bên ngoài hộp là tên của trò chơi. Okay. Mentally, it represents a process of going wide in terms of concepts and outcomes. At this point, designers should have a workable understanding of the user base
So this is an excellent time to get creative and not dwell too much on limitations. Về mặt tinh thần, nó đại diện cho một quá trình mở rộng về các khái niệm và kết quả. Tại thời điểm này, các nhà thiết kế nên có sự hiểu biết khả thi về cơ sở người dùng của họ. Vì vậy, đây là thời điểm tuyệt vời để sáng tạo và không quá chú trọng vào những hạn chế. So in this stage, the more ideas a team can put together, the more opportunity is created to investigate and test to see if they work to solve the user's problem. Trong giai đoạn này, nhóm càng có thể tập hợp được nhiều ý tưởng thì càng có nhiều cơ hội để điều tra và kiểm tra xem chúng có hoạt động để giải quyết các vấn đề của người dùng hay không. The ideation provides both the fuel and also the source material for building prototypes and getting innovative solutions into the hands of your users. Việc lên ý tưởng sẽ cung cấp nguyên liệu và cũng như là nguồn nguyên liệu để xây dựng các nguyên mẫu và đưa ra các giải pháp sáng tạo đến tay người dùng. So next we have to know, even though we know that ideate is very important, but we need to know how to do it. Okay, so how to ideate. Mặc dù là như các thầy cô đã giới thiệu thì giai đoạn lên ý tưởng rất là quan trọng. Vậy thì làm thế nào để chúng ta lên được ý tưởng? So how to ideate? You ideate by combining your conscious and unconscious mind and rational thoughts with imagination. For example, in a brainstorm, you leverage the synergy of the group to reach new ideas by building on others' idea, adding constraints, surrounding yourself with inspiring related materials, and pressing misunderstanding all allow you to reach further than you could by simply think about a problem. Bạn lên ý tưởng bằng cách kết hợp tâm trí có ý thức và vô thức và những suy nghĩ hợp lý với trí tưởng tượng. Ví dụ như trong một buổi mà các bạn lên ý tưởng, các bạn tận dụng sức mạnh tổng hợp của nhóm để đạt được những ý tưởng mới bằng cách xây dựng dựa trên ý tưởng của những người khác. Thêm những ràng buộc bao quanh bản thân bằng những tài liệu liên quan, có cảm hứng và chấp nhận sự hiểu lầm, tất cả cho phép bạn vươn xa hơn những gì bạn có thể chỉ bằng cách suy nghĩ về một vấn đề. So you can start to look for alternative ways of view the problem. Bạn có thể bắt đầu tìm kiếm các cách khác để xem vấn đề. And there are hundreds of ideation techniques such as brainstorm, mind mapping, sketching, and worst possible idea. And especially the brainstorm and worst possible idea sessions are typically used to stimulate free thinking and to expand the problem space. Có hàng trăm kỹ thuật để lên được ý tưởng, ví dụ như là động não, lập bản đồ tư duy, phát thảo, hoặc là các thầy cô có thể lên những ý tưởng nhưng mà nhiều khi các thầy cô nghĩ là nó sẽ là những điều tồi tệ nhất. Động não và lên ý tưởng tồi tệ nhất có thể được sử dụng để kích thích sự tư duy tự do và mở rộng không gian về vấn đề. So put one thing throughout all of them is deferring judgment. That is separating the generation of ideas from the evaluation of ideas. So you don't want to evaluate the ideas. Just continually generate a lot of ideas. So you want to defer the judgment. In doing so, you give your imagination and creativity a voice while placating your rational side in knowing that you will get to the examination of merits later. Như một chủ đề xuyên suốt của tất cả đó là sự trì hoãn, sự phán xét trong giai đoạn này, tức là tách biệt sự hình thành ý tưởng khỏi việc đánh giá các ý tưởng. Chúng ta sẽ lên ý tưởng và chúng ta sẽ nghĩ là càng nhiều có ý tưởng càng tốt. Khi mà làm như vậy, bạn sẽ cho trí tưởng tượng và óc sáng tạo của mình, đồng thời sẽ xoa dịu lý trí của bản thân khi biết rằng bạn đã nhận được những thành quả xứng đáng. Okay, so actually we plan to have you guys break into groups for the discussion again, but I think we don't have that much time left, so I will just let you see what we're going to discuss, and hopefully you can use it as a homework. We will see you tomorrow. So think about it.
and try to see if you can generate some ideas. And so what we want you to do is in this activity, you will focus on coming up with ideas for solutions to the how might we question. Vì thời gian chúng ta không còn nhiều nên là chúng ta sẽ không thể tiến hành thảo luận nhóm cho bài tập thứ hai. Vì vậy là cô sẽ đưa cho các thầy cô là 2 vấn đề. Các thầy cô sẽ tự suy nghĩ vấn đề và các thầy cô có thể là chia sẻ thông tin câu trả lời của mình về các vấn đề này ạ. So you are asked to implement a 3D pen cool project in your class. Besides the technical skills like the STEAM, the student need to learn, you also need to integrate the concept of 3D printing sustainability. So you want to integrate this idea into the project that you will ask the student to do with the 3D pen cool project. So for this time, we don't want you to break into group, but we want you to take this home and think about it, how that can be implemented in the class. Okay? Yeah. You can translate. Trong hoạt động này, các thầy cô sẽ tập trung vào việc đưa ra ý tưởng và giải pháp cho câu hỏi chúng ta có thể làm như thế nào. Và vấn đề thứ hai là các thầy cô sẽ yêu cầu được thực hiện một cái dự án là bút 3D trong lớp học của mình. Thì bên cạnh các vấn đề về STEAM thì học sinh cần học, thì các thầy cô sẽ tích hợp các khái niệm bền vững của in 3D vào trong giảng dạy như thế nào. Hoạt động này thì các thầy cô có thể là chia sẻ thông tin với nhau và làm về nhà, tại vì chúng ta không có nhiều thời gian để có thể chia nhóm cho các thầy cô thảo luận được ạ. Okay. So please progress. Oops, what happened? Okay. So please progress through the following step to develop your ideas. This is what the instruction we are going to give you for the group discussion. Even though you don't do that anymore, but you can still follow the steps. Okay, think about it, like brainstorm on your own, recording all of your ideas. Don't put any limitation on that now. Don't think about all the constraints. So usually when you come up with an idea, tend to, wonder if this idea will work. Don't think about that now. Các thầy cô có thể tiến hành theo các bước mà giáo sư nêu ra để phát triển về ý tưởng. Bước đầu tiên là các thầy cô sẽ có thể ghi ra những cái ý kiến của mình. Các thầy cô có thể ghi ra những ý kiến càng nhiều càng tốt, và các thầy cô trong giai đoạn này các thầy cô đừng đánh giá ý kiến nào có thể thực hiện được, ý kiến nào có thể khả thi hoặc là không khả thi. Đây là giai đoạn chỉ để mình lên được ý tưởng được càng nhiều càng tốt. And then remember, you want to share your ideas. This time you won't be able to share with your group, but you should share your ideas with people. Bước tiếp theo là các thầy cô sẽ chia sẻ ý tưởng của mình với các nhóm trong bàn, nhưng mà hiện tại mình không có thời gian nên các thầy cô có thể thảo luận sau buổi học ngày hôm nay, có thể chia sẻ với ý kiến với các bạn bè của mình cũng được. So during the idea process, what you really need to do is you want to share your ideas with others, so you will gather feedback. Và khi các thầy cô chia sẻ ý tưởng của mình với các thầy cô khác thì các thầy cô sẽ nhận được cái phản hồi từ các thầy cô khác là ý tưởng của mình có khả thi hay không. And then you want to develop your ideas more based on feedback. Và dựa trên những cái phản hồi từ các thầy cô khác thì các thầy cô có thể xác định được là vấn đề hoặc là những thuận lợi mà cái ý tưởng của mình có thể nêu ra, và dựa trên đó các thầy cô sẽ có thể phát triển được ý tưởng nhiều hơn. Finally, if you work in a group, you will be able to decide on the design solution you will action. Và cuối cùng khi mà các thầy cô làm việc nhóm, các thầy cô có thể quyết định cái phương pháp thiết kế mà các thầy cô muốn sử dụng. Right. So this is the idea process. So you can think about how to do it. Okay. So I will leave you to think about it, and then we will come back tomorrow, and then we will have more process to talk about.
Remember, we still have two more, the prototype and the testing. And also for some advertising, I want to show tomorrow, I want to introduce more educational products that we are actually had in the office. So you will have an idea of what are the things that you probably will be able to utilize or apply. Okay, so sorry for the time constraint, and we don't have that much time to share today, but I will try to control the time better tomorrow, and that's it. Bro, just wait a minute. Okay. Ngày mai thì giáo sư sẽ chia sẻ cho các thầy cô về các sản phẩm mà có thể ứng dụng được trong việc giảng dạy STEAM. Bro, there's one question from the one teacher, and okay, so I don't know the name of the teachers. I just know that he's the mathematics teachers, and he wants to encourage design thinking process into teaching STEAM, and he wants to classify the role of the mathematics in teaching STEAM. So he told me about the situation. He's not sure if like he misunderstanding something or not. The first one, he talked about empathy, and he mentions that empathy in teaching mathematics means that they want to collect a lot of data. And the second one is define, and he mentions that like the way we analyze the data as many as possible. So two steps in mathematics, and he wants to classify like are they correct? I would say when you are teaching mathematics, when you decide to use design thinking, you are trying to solve some kind of problem, not just collecting the data. Usually, you will have some kind of project for the student to do. So maybe they have to calculate or design. I don't know what level he was teaching right now, but usually we will integrate STEAM into the class. We will try to allow the student to design some kind of product using the mathematics that was involved in, to make the mathematics more relevant. So when you do the empathy, you are more towards the product you are going to develop, not just collecting the data itself. Với câu trả lời của cô cho giai đoạn đồng cảm thì thầy có chia sẻ là không biết là mình có bị hiểu sai không nếu mình xem giai đoạn đồng cảm chính là thu thập mọi dữ liệu, và giai đoạn xác định vấn đề là xử lý số liệu thống kê để được chọn được nội hàm xuất hiện nhiều nhất. Vì nên là cô có chia sẻ với thầy là giai đoạn đồng cảm ở đây không chỉ đơn giản là thu thập mọi dữ liệu, mà thầy còn có thể là xác định được những cái thông tin từ sản phẩm mà giống như là thầy muốn design, thầy muốn thiết kế trong quá trình ứng dụng STEM vào giảng dạy toán học của mình. Okay. So I think maybe we should tell them if they have any question, they should send us the question, because we won't be able to have enough time to answer their question in session. So we will try to see if we can answer those questions later. Okay, so it's important they can send the information, the questions. Okay. Nếu các thầy cô có câu hỏi nào thì các thầy cô có thể chia sẻ, và bên em sẽ ghi lại câu hỏi của các thầy cô và tụi em sẽ trả lời sau đó. Tại vì hiện tại bây giờ chúng ta không có nhiều thời gian, và hiện tại bây giờ là 1 giờ và chúng ta không có nhiều thời gian để có thể trả lời nhiều câu hỏi của các thầy cô ạ. Okay, so I think it's about time to go. So see you guys tomorrow. But I want to do this again. Please turn on your video, your webcam. Let's take a picture together. Mời các thầy cô hãy mở camera để chúng ta có thể chụp hình ạ. Và mong các thầy cô sẽ tham gia vào buổi học tiếp theo vào ngày mai ạ.
Can everybody turn on your camera so we can have a photo together? Dạ, tại vì hôm nay lớp học của chúng ta rất là đông nên là mời các thầy cô có thể mở camera để chúng ta có thể chụp hình lại. We Khi can chúng ta also tham do gia a khóa high học, five. High five. các thầy cô có thể giơ tay lên để làm high five được không ạ? Okay. Okay. So somebody help us to take a picture. I think we need to wait because a lot of participants today. Okay. Some stickers. Dạ, bên em có nhận được rất nhiều sticker từ các thầy cô, mặt cười nè, rồi vỗ tay, dấu like. Dạ, cảm ơn feedback phản hồi từ các thầy cô. Dạ, hy vọng các thầy cô sẽ tiếp tục tham gia vào khóa học ngày mai ạ. Ngày mai thì giáo sư sẽ giới thiệu cho các thầy cô về các sản phẩm các thầy cô có thể ứng dụng trong quá trình giảng dạy. Dạ cô ơi, không biết là buổi học ngày mai á, có thể là cho phép người tham gia mở mic khi mà cô nói xong á, nếu mà người tham gia có câu hỏi nào thì sẽ hỏi, là mở mic giống như ngay từ đầu buổi học á. Dạ, tại vì bên em sợ là cái chất lượng của lớp học của mình đó cô, tại vì có quá nhiều thầy cô tham gia nên là bên em sợ chất lượng của cái buổi học là có thể là cái mạng nó không tốt lắm, nên là tụi em mới là tắt mic hết cho tất cả các thầy cô. Nếu mà các thầy cô có câu hỏi mà hoặc là câu trả lời nào đó thì các thầy cô khi mà nhìn lên màn hình á, mình có một cái biểu tượng giống như là đặt câu hỏi á, các thầy cô có thể bấm vô đó thì bên em sẽ mở mic để cho các thầy cô có thể đặt câu hỏi hả? Dạ được không cô? Cảm ơn cô, đang hiểu rồi ạ. Dạ, cảm ơn cô ạ. Are they there? Help us to take a picture. Okay, so check. Professor, we already finished. Oh, you Yeah, finished? already finished. Oh, okay, good. Okay, good. So Thank you so much, Professor. So see you guys tomorrow. See you At the tomorrow. Bye. Bye, bro. Bye. Bye. Good night. Bye. Good night in US. Bye. Bye. Dạ, tạm biệt các thầy cô ạ. Các thầy cô có thể tham gia vào buổi học ngày mai vào lúc 11 giờ ạ. Cảm ơn các thầy cô đã tích cực tham gia ngày hôm nay ạ. Xin chào các thầy cô ạ.